Người đàn ông này bắt cá hai tay, lại còn dây dưa với góa phụ. Tiếp tập trước. Nhưng lần này khi nhìn thấy Tô Tiểu Tiểu, trong mắt Dương Uyển Như lại hiện lên vẻ ghen tuông nồng đậm. Điều đàn ông quý nhất chính là người phụ nữ hiểu chuyện, đặc biệt là người giả vờ nghĩ cho anh ta. Bản thân có thể nắm giữ chắc chắn, giữ chặt trái tim của Bạch Cư Dị. Bản thân dựa vào chẳng phải là điều này sao? Tô Niệm Niệm cũng hiểu chuyện như vậy, thậm chí còn đề nghị chăm sóc mình và con trai. Có thể thấy người phụ nữ này không đơn giản. Xem ra mình phải nghĩ cách mới được. Nhỡ đâu hai người họ thật sự kết hôn, Tô Tiểu Tiểu dùng thủ đoạn cướp Bạch Cư Dị từ bên cạnh mình đi thì sao? Vậy con trai mình phải làm thế nào? Tuyệt đối không được. Trong tiệc đính hôn, Bạch Cư Dị nhìn Tô Niệm Niệm, trong lòng lại nghĩ đến Tô Niệm Niệm. Bây giờ bề ngoài nhìn, giả vờ như không có chuyện gì, thực ra trong lòng chắc chắn buồn chớt rồi. Sau này hối hận cũng vô dụng, mình và Tô Tiểu Tiểu chỉ cần kết hôn, có thể lấy cớ đi thăm Dương Uyển Như. Tiệc đính hôn nhanh chóng kết thúc. Ngày hôm sau, sáng sớm Tô Niệm Niệm đang chuẩn bị đi bán rau, Tần Tiêu Bắc liền đến. Sao anh đến sớm vậy? Em nhớ hình như chưa đến cuối tuần mà. Hôm nay mới thứ Sáu. Ngày mai em phải trực ban, nhưng ba mẹ anh muốn mời em đến nhà ăn cơm. Ước chừng là để bàn chuyện hôn sự. Bởi vì kiếp trước mình và Bạch Quân Giật kết hôn cùng ngày với Tô Tiểu Tiểu và Tần Tiêu Bắc kết hôn. Lúc đó còn nói hai chị em cùng nhau xuất giá là tốt nhất. Lần này mình đã chọn Tần Tiêu Bắc, vậy thì phải trì hoãn thời gian kết hôn. Tốt nhất là có thể lùi lại 1 tháng. Đây là đồ anh mang cho em cũng bồi bổ sức khỏe đi. Đây là cho gia đình. Tần Tiêu Bắc đưa 2 túi đồ qua. Trong đó có một túi là một ít đồ hộp và đồ ăn ngon, bên kia là một ít thịt và rau. Thời buổi này, tặng những thứ này là hữu dụng nhất. Đồ hộp em cứ giữ lại ăn, anh nhờ bạn mang về, anh còn phải về đơn vị huấn luyện, chiều mai anh đợi em ở nhà. Hai người nói chuyện xong, Tần Tiêu Bắc liền đi trước. Tô Niệm Niệm vừa xách đồ vào nhà, Vương Tú Liên liền đi ra. Vừa nãy ai nói chuyện ở ngoài cửa vậy? Vừa nãy Tần Tiêu Bắc mang đến. Chiều nay con về sớm nấu cơm cho mọi người. Chiều mai con phải đến nhà họ ăn cơm. Ngày hôm sau, Tô Niệm Niệm dọn hàng xong, mua một ít quà nhỏ, trực tiếp đến nhà họ Tần. Mẹ Tần đã chuẩn bị rất nhiều đồ ăn ngon. Lúc ăn cơm có nhắc đến chuyện kết hôn. Niệm Niệm, bác muốn hỏi con một chút, con còn có ý kiến gì khác về Tiêu Bắc không? Bác nghĩ cứ hỏi qua con trước, sau đó mới đi gặp bố mẹ con. Tiêu Bắc nhà bác cũng 28 tuổi rồi, tuổi cũng không còn nhỏ nữa. Mấy đứa bằng tuổi nó con cái chạy đầy nhà rồi. Cho nên bác nghĩ, hai đứa có thể kết hôn sớm một chút không? Niệm Niệm yên tâm, mọi thứ bác đều sẽ chuẩn bị theo đúng lễ nghi cao nhất. Tiếp tập trước, chuyện kết hôn con không có ý kiến gì. Vậy Niệm Niệm nếu con không phản đối, vậy chúng ta tiếp tục bàn chuyện hôn sự nhé. Ngày cưới gần nhất là vào tháng sau, cũng không còn xa nữa. Ngày cưới còn lại thì hơi xa một chút, khoảng hơn 2 tháng nữa. 2 ngày cưới này là 2 ngày tốt nhất trong năm này. Con xem con có ý kiến gì không? Những chuyện này đều phải tôn trọng ý kiến của Tô Niệm Niệm. Cho nên mẹ Tần rất nghiêm túc. Hai người bây giờ đang nghĩ, khi đến nhà họ Tô thăm hỏi, cần mang theo những gì? Lễ nghi cần có nhất định phải có. Theo phong tục ở đây, người ta nuôi lớn một cô con gái cũng không dễ dàng, gả cho con trai nhà mình làm con dâu. Vậy thì chắc chắn phải mang đủ thành ý. Con thấy ngày cưới này hơi gần. Cô ơi, chúng ta chọn ngày này đi ạ. Thời gian trước gấp quá, có lẽ chuẩn bị không được tốt. Ngoài ra, em gái và em rể con cũng định ngày cưới vào ngày đó. Con còn muốn đi uống rượu mừng của họ nữa. Con muốn cách ra một chút. Hình như cũng đúng, con có ý kiến gì cứ nói với cô nhé. Bố mẹ con nuôi con lớn không dễ dàng gì. Lễ nghi và phong tục cần có, chúng ta sẽ không sơ suất đâu. Vâng ạ, cô. Bàn bạc xong rồi, vậy Niệm Niệm về nhà nhé. Niệm Niệm bao nhiêu năm sống ở cái nhà đó, chắc chắn là không dễ dàng gì. Sau này con cưới người ta về rồi, phải đối xử tốt với con bé. Con cũng có thể xin nhà riêng rồi. 2 ngày này con viết đơn xin đi, sau đó làm đơn xin kết hôn. Đừng chậm trễ, khi đến nhà họ Tô, mọi thứ đều phải chuẩn bị theo đúng lễ nghi cao nhất. Vâng ạ, mẹ, không vấn đề gì. Tô Niệm Niệm về nhà kể lại chuyện này. Họ nói ngày kia muốn gặp bố mẹ con một lần, để bàn bạc chuyện hôn sự của con và Tần Tiêu Bắc. Chính là cái nhà hàng lớn gần đây. Tô Tiểu Tiểu nghe thấy Tô Niệm Niệm, họ nói muốn bàn chuyện hôn sự, cũng khá phấn khích. Mình và Bạch Cư Dị đã đính hôn rồi.
Hai người cũng đã định ngày cưới. Kiếp trước hai chị em cùng ngày kết hôn. Tốt thôi, vậy thì đi bàn chuyện hôn sự của con đi. Vừa hay chuyện của em con đã xong rồi. Tiền sính lễ của em con đã đưa cho chúng ta. Chúng ta cũng mang về cho em con rồi. Của con cũng vậy, bây giờ nhà mình nói rõ ràng mọi chuyện ở đây. Đừng đến lúc đó con lại nói khác. Lúc này sao có thể nói những lời như vậy? Vâng à, cũng tốt. Mẹ bây giờ nói rõ ràng mọi chuyện thật sự rất tốt. Vậy đến lúc đó đưa sính lễ thì cứ đưa trực tiếp cho con là được. Những thứ khác bố mẹ cũng không cần chuẩn bị cho con nhiều quá. Cứ theo tiêu chuẩn của em con cũng được. Hoặc ít hơn em con một chút cũng được. Tô Niệm Niệm không quá để ý những chuyện này. Bởi vì cô ấy nhớ, kiếp trước, Tô Tiểu Tiểu rất thích so sánh chuyện sính lễ này. Sính lễ nhà Tần Tiêu Bắc là 128 tệ. Số tiền sính lễ này khiến Tô Tiểu Tiểu đắc ý một thời gian dài. Kiếp này chắc cũng là con số đó. Chỉ cần cầm hơn 100 tệ tiền sính lễ này trong túi, của hồi môn của họ cho bao nhiêu cũng không quan trọng. Nghe Tô Niệm Niệm nói như vậy, Vương Tú Liên cũng khá vui vẻ. Định chuẩn bị cho Niệm Niệm vòng tay vàng, dây chuyền vàng, nhẫn vàng và bông tai vàng. Tổng cộng 5 món vàng. Tiếp tập trước, về của hồi môn thì chuẩn bị giường, chăn, bình nước nóng và chậu, quần áo mặc. Đến lúc đó con tự tính toán nhé. Nhà họ đưa sính lễ chắc chắn không ít đâu. Em con đã nhường cho con một mối hôn sự tốt như vậy. Đến lúc đó con phải thêm đồ trang sức cho em con đấy. Tô Niệm Niệm không nói gì thêm, liền về phòng. Mẹ kế khá ghê gớm, cha lại là người nhu nhược, tính cách muốn cả nhà sống yên ổn. Cái nhà này vốn dĩ đã không yên ổn rồi, mình cũng không dám mong đợi quá nhiều. Đến ngày hai nhà hẹn nhau ăn cơm, cả nhà đến nhà hàng. Tần Minh Dạ và mẹ Tần dẫn theo Tần Tiêu Bắc mang đến rất nhiều đồ đạc. Nhưng thứ này đều chuẩn bị theo đúng lễ nghi. Hai nhà ngồi vào bàn, trước tiên gọi món. Mẹ Tần gọi món xong, đưa thực đơn cho Tô Niệm Niệm. Niệm Niệm, con xem muốn ăn gì thì gọi nhé. Vương Tú Liên trong lòng lại rất không vui. Bố mẹ gọi xong không phải nên đưa cho mình sao? Tại sao lại đưa thực đơn cho Tô Niệm Niệm? Tô Niệm Niệm chỉ là một đứa bé. Vậy thì con gọi mấy món này. Hai vị thông gia tương lai, chắc là không có kiêng kỵ gì chứ à? Như vậy cũng tốt rồi. Hôm nay bàn chuyện hôn sự quan trọng hơn. Chúng ta đừng để ý đến những chi tiết nhỏ nhặt đó. Vậy chúng ta nói chuyện cưới xin thôi nhé. Thật là tuyệt vời, có thể vừa nói vừa đợi thức ăn. Ý của chúng tôi đại khái là như vậy. Tiền sính lễ 188 tệ. Ngoài ra còn có những thứ khác. Tất cả đều cho Niệm Niệm. Thông gia có vấn đề gì không ạ? Nghe thấy câu này, mí mắt Vương Tú Liên giật liên tục. Tô Tiểu Tiểu cũng vậy. Tiền sính lễ của cô ta chỉ có mấy chục tệ. Cô ta đã sớm nghĩ đến tiền sính lễ của Tô Niệm Niệm sẽ trên 100 tệ. Không ngờ lại cao hơn kiếp trước nhiều như vậy. Thưa thông gia, tôi muốn hỏi một chút. Ngoài tiền sính lễ ra thì còn có những thứ gì khác không ạ? Tôi nghĩ, tiền sính lễ chỉ là để các con xây dựng tổ ấm. Cho nên không cho nhiều lắm. Bây giờ chẳng phải đang rất thịnh hành mua vàng sao? Tôi định chuẩn bị cho Niệm Niệm vòng tay vàng, dây chuyền vàng, nhẫn vàng và cả bông tai vàng nữa. Tổng cộng 5 món vàng. Những lời này vừa nói ra, Tô Tiểu Tiểu và Vương Tú Liên đều kinh ngạc đến rớt cả hàm. Ai cũng biết vàng bây giờ đắt thế nào. Người không có nhiều tiền căn bản không dám nhìn. Không ngờ, mẹ Tần lại nói muốn mua cho Tô Niệm Niệm nhiều như vậy. Tô Tiểu Tiểu có chút không dám tin. Kiếp trước cũng chỉ có 128 tệ tiền sính lễ, cộng thêm một chiếc vòng tay vàng. Sao có thể có đãi ngộ cao như vậy? Rốt cuộc Tô Niệm Niệm làm sao vậy? Theo lý thuyết, đáng lẽ mọi chuyện phải diễn ra theo quỹ đạo của kiếp trước mới đúng. Tại sao lại như vậy? Nhưng thứ này đều cho Niệm Niệm. Thông gia không có ý kiến gì chứ à? Tôi đương nhiên không có ý kiến gì rồi. Nhưng thứ này đều cho Niệm Niệm. Kết hôn vốn dĩ là chuyện của hai người, để con bé và Tiêu Bắc xây dựng một gia đình mới. Khi Tô Kiến Quốc nói những lời này, Vương Tú Liên ở dưới liên tục kéo tay áo ông. Sao có thể không cần những thứ này được? Tiền sính lễ thì thôi đi. Đây chính là vàng đấy. Vậy 2 ngày nữa, tôi sẽ bảo Tiêu Bắc mang đồ đã mua đến. Cứ để ở nhà mấy ngày trước. Sau đó Niệm Niệm kết hôn thì mang về có được không? Tôi đã bảo Tiêu Bắc xin nhà rồi. Không vấn đề gì. Nghe thấy câu này, Vương Tú Liên cạn lời. Mấy năm nay tiền mình kiếm được cũng đã tiêu một chút vào người Tô Niệm Niệm rồi. Dựa vào cái gì chứ? Sao lại là ngày cưới này? Tại sao ngày cưới của mình và Tô Niệm Niệm lại định vào 2 tháng sau? Anh ta sao lại ngạc nhiên như vậy? Tô Tiểu Tiểu ở bên cạnh nghe cũng ngơ ngác. Kiếp trước mình còn không có đãi ngộ tốt như vậy.
Tại sao Tô Niệm Niệm lại sống tốt hơn mình? Tại sao? Chẳng lẽ kiếp trước mẹ Tần và Tần Minh Dạ có ý kiến gì với mình sao? Cho nên mới không chịu cho mình chuẩn bị nhiều đồ như vậy. Vậy thì họ đối xử khác biệt quá rồi. Tô Tiểu Tiểu trong lòng rất không vui, nhưng cuối cùng cũng chỉ có thể nắm chặt tay, đè nén tất cả mọi chuyện xuống. Chuyện này nói cũng gần xong rồi. Vậy tôi nói một chút về ngày cưới đã định. Ngày cưới chúng tôi định là ngày mùng 6 tháng 2 âm lịch, tức là 2 tháng sau. Từ bây giờ đến lúc đó, còn hơn 2 tháng để chuẩn bị. Thời gian vẫn khá đầy đủ. Đến lúc đó hai nhà chúng ta cùng nhau bàn bạc. Phải rước Niệm về nhà chúng ta thật long trọng. Sao lại là ngày cưới này? Tại sao ngày cưới của mình và Tô Niệm Niệm lại định vào 2 tháng sau? Anh ta sao lại ngạc nhiên như vậy? Anh ta nhìn ánh mắt của mọi người, lập tức cảm thấy mồ hôi lạnh toát ra. Tôi chỉ nghĩ, anh rể tương lai tuổi cũng không còn nhỏ nữa. Không phải nên kết hôn sớm một chút sao? Sao lại muộn như vậy? Còn không bằng kết hôn cùng với em và anh Bạch. Ngày đó cũng rất tốt. Tuy nói chỉ còn 1 tháng nữa, nhưng hai nhà bận rộn một chút vẫn kịp. Kiếp trước rõ ràng không phải như vậy. Nhà Tần Tiêu Bắc rất gấp gáp muốn kết hôn, cho nên mới vội vàng định ra cái ngày đó. Cũng dẫn đến việc anh ta và Tô Niệm Niệm kết hôn cùng ngày. Kiếp này tại sao lại khác? 1 tháng sau Tết, nếu Tần Tiêu Bắc vẫn phải đi công tác, đến lúc đó tin dữ truyền đến, vậy Tô Niệm Niệm không kết hôn thì sao? Nếu Tô Niệm Niệm không kết hôn, chắc chắn sẽ tiếp tục dựa vào Bạch Quân Giật. Biết đâu đến lúc đó còn tranh giành đàn ông với mình nữa. Ôi, sau này sẽ không ngừng thăng chức. Chức vị cuối cùng vẫn rất cao. Mình sao có thể trơ mắt nhìn anh ta bị cướp đi chứ? Tuyệt đối không được. Em nghĩ ngày đó chị kết hôn, em muốn đến tham dự đám cưới của chị. Chị sẽ không phải vẫn còn vương vấn anh Bạch chứ? Câu này vừa nói ra, sắc mặt Tô Kiến Quốc lập tức khó coi. Không có mà, em chỉ là muốn ăn thêm một bữa cơm, uống thêm một bữa rượu mừng thôi. Em gái sao có thể nói chị như vậy? Hơn nữa người nhà đã chuẩn bị tổ chức đám cưới cho chị rồi. Nếu còn tổ chức thêm cho em nữa, vậy thì bố mẹ chắc chắn sẽ bận rộn đến không thở nổi. Em đang hiểu cho bố mẹ mà. Lời này nói không sai một chút nào. Tần Tiêu Bắc họ không nói gì thêm. Ngược lại, mẹ Tần cảm thấy Tô Tiểu Tiểu có chút không đúng, lập tức giúp Tô Niệm Niệm nói chuyện. Con thấy Niệm Niệm nói cũng đúng. Hai đứa vốn dĩ là chị em, cùng ngày xuất giá, cũng không cần thiết. Chúng ta bàn bạc thêm những chi tiết khác nhé. Chúng ta đều sẽ chuẩn bị theo tiêu chuẩn cao nhất. Tuyệt đối sẽ không để Niệm Niệm chịu thiệt thòi. Những lời mẹ Tần nói sau đó, Tô Tiểu Tiểu một chữ cũng không nghe lọt. Cho dù thức ăn đã được dọn lên, cô ta cũng không ăn bao nhiêu, cả người cứ ngơ ngác. Hai nhà ăn cơm xong chuẩn bị ai về nhà nấy. Không cần tiễn đâu, chúng tôi tự về được rồi. Sau này chẳng phải còn phải chuẩn bị chi tiết cho đám cưới sao? Có gì chúng ta có thể bàn bạc với nhau. Không cần tin lời người khác nói. Tôi thật sự không thích nhặt rác. Trên đường về nhà, Vương Tú Liên nói chuyện với Tô Tiểu Tiểu, cô ta cũng không nghe thấy. Nhanh chân về nhà. Con xem con dạy dỗ ra cái đứa bé này. Lúc đó chính nó đề nghị đổi đối tượng, bây giờ đổi rồi, nó lại nói Niệm Niệm có ý với Bạch Cư Dị. Hỏi nó rốt cuộc nghĩ cái gì? Có phải muốn người nhà chúng ta sống không yên ổn không? Vậy lần sau tôi sẽ để ý hơn là được. Sau này bảo nó đừng nói những lời như vậy nữa. Tô Tiểu Tiểu cả đêm đều rất lo lắng. Ngày hôm sau thức dậy, liền vội vã đi tìm Bạch Cư Dị. Bạch Cư Dị đã đến đơn vị báo cáo rồi. Vừa nhìn thấy Tô Tiểu Tiểu, Bạch Cư Dị liền cảm thấy phiền lòng. Cô gái vô tình làm rơi máu lên vòng tay. Bất ngờ có được không gian và nước suối linh thiêng. Dùng nước suối linh thiêng tưới rau, rau phát triển nhanh chóng. Sao cô ta ngày nào cũng đến tìm mình vậy? Cô ta là con gái mà không biết xấu hổ sao? Quả nhiên vẫn là Dương Uyển Như tốt hơn một chút. Hoàn toàn không giống như Tô Tiểu Xảo này. Tuy hai người là vợ chồng chưa cưới, nhưng đến nhiều chắc chắn sẽ bị người khác chê cười. Hôm qua bàn chuyện cưới xin của chị và Tần Tiêu Bắc. Ngày của họ là hơn 1 tháng sau chúng ta. Anh nói, chị em có đến phá đám cưới của chúng ta không? Em nghĩ chị em chắc chắn sẽ đến gây rối. Ngày chúng ta kết hôn phải nâng cao cảnh giác. Hôm qua chị em nói chuyện, thật sự rất đáng sợ. Em rất lo lắng, vội vàng đến nói chuyện này với anh. Nghe thấy câu này, Bạch Cư Dị nhíu mày. Bạch Cư Dị bây giờ cũng không còn đặc biệt ghét Tô Tiểu Tiểu nữa. Cô ta vẫn nghĩ cho mình, tuyệt đối không thể để con mụ điên Tô Niệm Niệm này phá hỏng chuyện cưới xin của mình. Chuyện cưới xin này một khi thành, mình mới có thể lấy cái cớ này đi chăm sóc Dương Uyển Như. Vậy anh biết rồi. Bạch Cư Dị giả vờ bộ dáng dịu dàng. Em thật vất vả rồi, đến lúc đó gả vào nhà rồi thì có thể nghỉ ngơi. Một câu của Bạch Quân Giật khiến Tô Tiểu Tiểu cảm thấy trong lòng vô cùng vui vẻ. Còn Tô Niệm Niệm sáng sớm ăn sáng xong, liền trực tiếp đi bày sạp.
Ngoài rau cải xanh ra, trên sạp của cô còn có củ cải trắng và rau chân vịt. Củ cải trắng ở đây của cô nhìn là biết tươi ngon rồi. Chắc chắn là ngon lắm đây. Người nhà tôi đều quen ăn rau cải xanh ở đây của cô rồi. Cứ cách 2 ngày là phải mua một ít. Cô đừng nói, con nhà tôi ngày nào cũng đòi ăn. Ngày nào cũng đòi mua củ cải trắng và rau chân vịt. Cho tôi 2 cân. Con nhà tôi chắc chắn thích. Mọi người đều mua ở chỗ Tô Niệm Niệm. Đều là khách quen mua rau. Việc buôn bán của Tô Niệm Niệm là tốt nhất. Hai người thím bên cạnh tức đến đỏ cả mắt. 2 ngày trước họ không nhập rau cải xanh, chính là vì biết chỗ Tô Niệm Niệm có. Ước chừng cũng sẽ không mua ở chỗ họ. Chiều hôm qua vừa mới nhập củ cải trắng và khoai tây. Còn có một ít rau chân vịt, ai biết Tô Niệm Niệm lại mang đến rau tươi. Đây chẳng phải là cố tình đối đầu với chúng ta sao? Con bé này thật là ghê gớm. Chẳng lẽ đã đoán trước được chúng ta sẽ lấy loại rau này sao? Sao có thể? Ai lấy rau lại đi báo cho người khác chứ? Chẳng phải chúng ta lấy đều là những loại khác nhau sao? Cố tình đối đầu với chúng ta đúng không? Chiều hôm qua chúng ta mới vừa lấy củ cải trắng và rau chân vịt. Sáng nay cô đã mang ra bán rồi. Tôi thấy cô thật sự là muốn đối đầu với chúng tôi. Tôi không có ý đối đầu với các cô. Chỗ tôi lấy rau cũng chỉ có 2 loại này thôi. Vậy tại sao cô lại lấy những thứ này ra bán? Cô thừa biết khách quen của cô nhiều hơn. Cô cố tình làm những chuyện này chính là muốn chúng tôi bán không được. Tôi không có nghĩ như vậy. Nếu không muốn tôi bán nữa, vậy thì động tay đi. Chỗ tôi chắc còn hơn 30 cân rau. Các cô nếu làm hỏng hết thì cứ bồi thường theo giá gốc. Nếu không thì chúng ta trực tiếp báo công an. Vừa nghe thấy câu này, hai người thím vừa xông tới đột nhiên đứng khựng lại. Họ không dám nữa. Mọi người ai mua rau người nấy. Tôi không biết mỗi ngày mình sẽ lấy loại rau nào ra bán. Tôi cũng không có cách nào. Nhưng rau tôi bán thật sự có tâm. Mọi người nghe thấy lời Tô Niệm Niệm cũng không nhịn được mà thầm khen một câu. Tô Niệm Niệm thuận lợi bán hết rau rồi về nhà. Được rồi, 188 tệ tiền sính lễ. Còn có các loại trang sức vàng đã mua cho em. Uyển Như, tâm trí của anh luôn hướng về em. Chỉ là ông nội không đồng ý cho anh cưới em về nhà. Còn Bạch Quân Giật thì sau khi kết thúc huấn luyện liền trực tiếp đến nhà Dương Uyển Như. Uyển Như, em không biết Tô Niệm Niệm quá đáng thế nào đâu. Hôm đó đính hôn, cô ta rõ ràng là bộ dạng tươi cười, nói chúc phúc cho anh và em gái cô ta. Kết quả bây giờ lại rời ngày cưới của cô ta và người kia. Rời ngày cưới lại, rất có thể sẽ đến phá đám cưới của anh và Tiểu Tiểu. Em nói người này sao lại giả tạo như vậy chứ? Tô Niệm Niệm rời ngày cưới, thật sự sẽ đến phá đám cưới sao? Nếu Tô Niệm Niệm thật sự có thể đến đám cưới gây rối, khiến hai người họ không kết hôn được thì tốt nhất. Dù sao cũng không liên quan gì đến mình. Chỉ cần Bạch Cư Dị bằng lòng cho tiền nuôi mình và con trai là được rồi. Đàn ông hay không không quan trọng. Dương Uyển Như trong lòng nghĩ nhiều như vậy. Nghe Bạch Cư Dị ở đây điên cuồng than thở, cô ta vẫn giả vờ bộ dáng hiểu chuyện. Mấy ngày nay làm như vậy sao? Tô Niệm Niệm hôm đó nhìn cũng không giống người như vậy. Biết đâu sẽ không làm như vậy. Đám cưới của hai người cứ tăng cường đề phòng là được. Đề cao cảnh giác một chút. Đám cưới của anh em không muốn đi lắm. Sao vậy Uyển Như? Em có gì cứ nói hết ra đi. Em không muốn nhìn anh cử hành hôn lễ với người phụ nữ khác. Em không muốn nhìn anh chính thức trở thành chú rể của cô ấy. Em sẽ cảm thấy rất khó chịu trong lòng. Uyển Như, tâm trí của anh luôn hướng về em. Chỉ là ông nội không đồng ý cho anh cưới em về nhà. Anh và Tiểu Tiểu kết hôn rồi, anh cũng sẽ không bồi dưỡng tình cảm với cô ấy đâu. Người anh thích vẫn luôn là em. Anh sẽ đến chăm sóc em và con. Em yên tâm. Sao anh có thể bỏ mặc em mà không quan tâm chứ? Dương Uyển Như giả vờ bộ dáng đau khổ. Bạch Quân Giật lập tức cảm thấy khó chịu dâng lên trong lòng. Dỗ dành Dương Uyển Như rất lâu, Bạch Quân Giật mới về nhà. Chuyện cưới xin đã định rồi. Mọi thứ đã được giải quyết xong. Mình cũng đã tránh được thời gian của kiếp trước. Vậy thì khoảng thời gian này cứ tập trung kiếm tiền là được. Chưa được 2 ngày, đồ của nhà họ Bạch đã được mang đến. Có một chiếc đồng hồ, còn có một ít đồ lặt vặt khác. Tiền sính lễ đã đưa rồi, bây giờ đang ở trong tay Tô Tiểu Tiểu. Khi Tô Niệm Niệm về nhà, thấy Tô Tiểu Tiểu cầm chiếc đồng hồ đó, lúc đeo vào tay, lúc lại tháo ra, khoe khoang không thôi. Chiều ngày hôm sau, nhà Tần Tiêu Bắc họ liền mang những thứ đã nói trước đó đến. Tiền sính lễ 188 tệ đã nói rõ. Còn có các loại trang sức vàng đã mua cho cô ấy. Các loại thuốc lá, rượu, trà khác cũng rất đầy đủ. Còn mua một tấm vải đỏ. Tuy con không thể tự tay may quần áo cho con, nhưng con có thể cầm tấm vải đỏ này đi nhờ người may. Muốn may kiểu gì cũng được. Tấm vải đỏ này lấp lánh. Trên đó có những hạt lấp lánh nhỏ. Có thể may một chiếc sườn xám, rồi thêu thêm một ít hoa văn.
chắc chắn sẽ đẹp lắm. Đồ đạc đều đặt hết lên bàn. Hộp trang sức được mở ra. Khi Tô Tiểu Tiểu nhìn thấy, vàng như thể làm lóa mắt cô ta. Mình chỉ có một chiếc đồng hồ và một chiếc vòng tay. Bông tai cũng chỉ là một đôi bằng bạc thôi. Không ngờ của Tô Niệm Niệm lại tốt như vậy. Cô ta rất ghen tị, hai tay nắm chặt lấy quần áo của mình. Cuối cùng vẫn quay người về phòng. Anh ta hít sâu người phụ nữ. Chỉ ăn một miếng cơm, liền bắt đầu nghi ngờ chị gái. Tô Tiểu Tiểu mặc quần áo mới. Luôn cảm thấy sau khi mình sống lại, rất nhiều chuyện đều không nằm trong tầm kiểm soát. Ví dụ như tại sao Tô Niệm Niệm không giống mình. Định ngày cưới vào 2 ngày nữa. Bây giờ điều duy nhất có thể xác nhận là Tần Tiêu Bắc chắc chắn sẽ vào ngày cưới đó. Đi làm nhiệm vụ. Mấy ngày sau sẽ có tin dữ truyền đến. Vậy những thứ khác thì sao? Đến lúc đó tin dữ truyền đến, Tô Kiến Quốc chắc chắn sẽ không đồng ý cho Tô Niệm Niệm tiếp tục gả cho Tần Tiêu Bắc. Bản thân anh ta chắc chắn cũng không đồng ý. Vị hôn phu chót rồi sao có thể tiếp tục gả được. Vậy Tô Niệm Niệm chắc chắn sẽ hủy hôn. Nếu hủy hôn thì những thứ này cũng phải trả lại. Cho nên bây giờ cũng chỉ là để cô ta nhìn qua thôi. Nghĩ như vậy, trong lòng Tô Tiểu Tiểu cũng thoải mái hơn nhiều. Tiểu Niệm Niệm mỗi ngày đều bán rau ở chợ. Đã tích lũy được một lượng lớn khách quen, hai người thím bên trái và bên phải thực sự không ưa. Nhưng họ cũng đã lén mua rau của cô ấy. Về nhà nếm thử, hương vị thật sự rất ngon. Cho nên khi Tô Niệm Niệm về, một trong số họ đã đi theo cô ấy. Đi theo chưa bao lâu thì bị Tô Niệm Niệm phát hiện. Cô theo tôi làm gì? Tại sao tôi không thể theo cô? Cô bán rau, việc nhập hàng này chẳng phải đều giống chúng tôi sao? Tại sao không thể chia cho chúng tôi một chút lợi nhuận? Cô có thể chia cho tôi một ít tiền trong túi trước được không? Sao tôi có thể chia tiền trong túi cho cô được? Cô đang nghĩ cái gì vậy? Đừng có đánh trống lảng với tôi. Tôi đang nói với cô, việc buôn bán của cô, tại sao không thể chia cho chúng tôi một chút? Mọi người cùng nhau nhập hàng, cùng nhau bán rau kiếm chút tiền không tốt sao? Chúng tôi cũng đều vì con cái trong nhà, mới ra đây kiếm tiền nuôi gia đình. Các cô vì con cái trong nhà, chẳng lẽ tôi không phải vì người già trong nhà sao? Ôi, chính tôi, cô còn không chịu lấy tiền trong túi ra, chia cho tôi một ít. Vậy tại sao tôi phải giới thiệu mối làm ăn cho cô đúng không? Đây cũng coi như tiền trong túi tôi mà. Phiên thím sau này đừng đi theo tôi nữa. Nếu không tôi sẽ báo cảnh sát. Tôi nói có người cố ý theo dõi. Tô Niệm Niệm về nhà. Ngày hôm sau chính là ngày cưới của Bạch Quân Giật và Tô Tiểu Tiểu. Tối nay hai người không được gặp nhau. Thời đại này người kết hôn đều như vậy. Tô Tiểu Tiểu thay quần áo mới. Chị thấy em mặc chiếc sườn xám này gả cho anh Bạch. Hai chúng ta có phải là rất xứng đôi không? Đương nhiên xứng với một kẻ ngốc, đâm đầu vào một kẻ mà hồn đã bị Dương Uyển Như câu mất rồi. Thật không biết kết cục cuối cùng sẽ ra sao. Nhưng nói đi cũng phải nói lại, Uyển Như giả vờ bộ dáng đáng thương, thu hút sự thương hại của Bạch Cư Dị. Tô Tiểu Tiểu lại hiểu chuyện. Biết đâu hai người này đầu đà đến cuối cùng vẫn sẽ có một người thắng cuộc. Rốt cuộc là ai đây? Cũng khá mong đợi. Không tệ, rất tốt, chị. Tần Tiêu Bắc dù sao cũng là anh rể tương lai của em. Nếu ngày mai anh ấy không có việc gì, chị cứ gọi anh ấy cùng đi dự đám cưới đi. Hai người cũng sắp kết hôn rồi. Tuy trực tiếp bỏ qua bước đính hôn, nhưng những thứ cần đưa cũng đã đưa rồi. Vẫn nên công khai trước mặt mọi người một lần. Hơn nữa nhà anh Bạch họ mời không ít người trong quân khu, gọi Tần Tiêu Bắc cùng đi cũng không sao mà. Được, mai sáng em sẽ đi nói với anh ấy. Tô Niệm Niệm ăn cơm xong về phòng. Việc đầu tiên nghĩ đến không gian chính là đi xem rau của mình trước. Bây giờ có khoai tây, rau chân vịt, củ cải trắng và rau cải xanh. Còn có thể trồng thêm một ít khoai lang. Khoai lang cũng có thể bán, khoai lang cũng được. Ngày hôm sau, sáng sớm Tô Niệm Niệm nhân lúc Tần Tiêu Bắc chưa đi đơn vị, liền đến nhà anh ấy, kể lại chuyện này một lượt. Chiều nay em xong việc sẽ qua. Vậy đến lúc đó em đi trước, anh đến nhà họ rồi tìm em sau. Hai người nói chuyện xong, Tô Niệm Niệm ngẩng đầu, liền đối diện với ánh mắt nóng bỏng của Tần Tiêu Bắc. Trên mặt hiện lên hai vệt hồng. Vậy em đi trước đây, em còn phải về giúp việc.